Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 177, sau khi thu được Đại La Tiên Kiếm, Thạch Hạo đã lập tức trở ra bên ngoài và bắt đầu quá trình trị thương. Sau khi vết thương trên người Thạch Hạo khỏi hẳn, mọi người lại tiếp tục cùng nhau bàn bạc. Rất nhanh, ba người bạn liền hỏi kế hoạch tiếp theo của Thạch Hạo. Nghe vậy, Thạch Hạo liền đáp anh ấy muốn luyện ra luồng tiên khí thứ hai. Thế nhưng, mọi người lại khuyên Thạch Hạo nên chậm lại. Thế, Tào Vũ Sinh cũng ngay lập tức đề xuất mọi người sẽ tới Tiên Cổ. Ở đó, Sơ Đại Mệnh Nhất và Quái Thai Cổ Đại cũng từng tới để tìm vận may. Và tất nhiên, Thạch Hạo nghe thấy đồ tốt thì không chần chừ, anh ấy lập tức đồng ý. Cứ thế, mọi người nhanh chóng rời đi. Thời gian trôi qua, không lâu sau, ở tại hố trời đang tỏa ra ánh sáng xanh huyền bí, bốn người Thạch Hạo chậm rãi đi tới. Rất nhanh, bốn người cũng liền bước tới và đứng trước hố trời và xem thử, bàn bạc cùng nhau một hồi. Ngay sau đó, mọi người quyết định sẽ đi vào bên trong. Rất nhanh, thân hình lóe lên, bốn người cũng liền nhảy vào vòng xoáy màu xanh kia và biến mất. Không lâu sau, bốn người đã xuất hiện ở một con đường rộng lớn, phía trước họ xuất hiện một tòa cung điện cổ kính. Ngay lập tức, bốn người cũng mau chóng tiến về phía trước. Sau khi đi vào tòa cung điện kia, bốn người bất chợt nhìn thấy một cỗ thi thể. Thế nhưng, ngay khi bốn người định lại gần thi thể kia và xem thử, thì từ phía xa đột nhiên xuất hiện một thanh huyết kích đỏ rực phóng tới. Cảm giác được nguy hiểm phía sau truyền tới, Thạch Hạo cũng ngay lập tức tránh né. Còn thanh huyết kích kia, sau khi trượt nhịp, nó đã liền bay về phía xa. Tích tắc sau, đã có một thân ảnh xuất hiện, sau đó cầm huyết kích lao về phía Thạch Hạo, muốn chiến với anh ấy. Đối diện với hắn ta, Thạch Hạo rất nhanh đã tránh né. Huyết kích trên tay tên kia trượt nhịp, liền đập mạnh xuống mặt đất làm một vụ nổ ầm ầm bạo phát. Ngay sau đó, hai người giao chiến với nhau vô cùng quyết liệt. Ở bên ngoài, một vài người nhận ra tên này là Huyết Kích, đệ của truyền nhân Thiên Quốc mạnh nhất đời này. Còn phía xa, Thạch Hạo vẫn đang cùng tên kia giao chiến. Tuy nhiên, đang trong lúc hai người chiến đấu đến hồi gay cấn, thì ở phía xa lại đột nhiên xuất hiện một con hổ trắng ánh vàng lao tới công kích Thạch Hạo. Thế vậy, Thạch Hạo vung Đại La Tiên Kiếm lên, lập tức đón đỡ. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ cũng ầm ầm bạo phát. Đến giờ khắc này, con hổ trắng kia cùng người của Thiên Quốc mới nhận ra đây chính là Hoang. Ngay lập tức, bọn chúng liền có ý định rút lui. Thế nhưng, Thạch Hạo lại không cho nó đi dễ dàng như vậy. Thấy vậy, con hổ kia thanh âm vang lên nói: "Ta đã sai, xin hãy thả chúng ra đi." Nghe vậy, Thạch Hạo vẫn ung dung đứng tại chỗ, anh ấy hướng về phía Huyết Kích khiêu khích để dụ anh trai hắn ta. Đáng tiếc, người kia vẫn không xuất hiện, bởi vậy Huyết Kích bây giờ muốn thoát cũng không thể nữa. Rất nhanh, Thạch Hạo đã liền lao tới rồi dùng tiên khí chấm dứt sinh mệnh. Làm xong, Thạch Hạo nhìn con hổ kia nói: "Ngươi là một con kim văn bạch hổ hiếm có, đừng ẩn giấu nữa, chủ của ngươi vẫn chưa tới sao? Ta tới từ Thần Miếu, là thánh thú của cổ thánh tử, ta không muốn đối địch với ngươi, hy vọng sau khi từ biệt cũng sẽ là như vậy." Nghe thấy lời này, Thạch Hạo vẫn ung dung, võng mồm qua lại một hồi, anh ấy vẫn không có ý định tha cho con hổ kia. Bởi vậy, lâm vào đường cùng, con hổ kia gầm lên, ngay sau đó, phù văn tỏa ra, nó liền lao về phía Thạch Hạo. Đáng tiếc, nó cũng chẳng cầm cự được lâu. Cứ thế, nó đã bị Thạch Hạo lấy mạng. Làm xong, mọi người liền tiến gần cỗ thi thể kia và quan sát thì bất chợt nhận ra đây dường như là tiên thi. Ở mi tâm của đầu lâu xuất hiện một chiếc lá phong ấn nó. Nhìn chiếc lá này, Thạch Hạo có cảm giác vô cùng quen thuộc. Bàn bạc một hồi, mọi người cũng liền tìm cách di chuyển bộ tiên thi này đi. Cuối cùng, vẫn là Đả Thần Thạch ra tay. Rất nhanh, từ trong miệng nó liền phóng ra một đạo lôi điện bay nhanh về phía trước. Chỉ tích tắc sau, trước mắt mọi người, cỗ thi thể kia đột nhiên biến hóa, một đạo ánh sáng đột nhiên lóe lên rồi phóng thẳng trời cao, nó tựa như muốn nổ tung vậy. Nhìn tình huống phát sinh trước mắt, mọi người nhanh chóng chạy đi ra bên ngoài. Thế nhưng, bốn người không muốn bỏ lỡ cơ hội này mà quyết định liều một phen, nhanh chóng lấy ra Đại La Tiên Kiếm, Thạch Hạo cầm nó trên tay rồi vuốt nhẹ. Sau đó, phù văn lưu chuyển, một quả cầu mang theo ánh vàng tỏa ra, Đại La Tiên Kiếm hóa khổng lồ chỉ trong nháy mắt đã phóng thẳng xuống giếng trời phá giải phù văn ở nơi đây, làm mặt đất rung động kịch liệt. Bất chợt, sau khi Thạch Hạo phá giải phù văn thì chiếc đầu lâu đột nhiên phóng ra bên ngoài, kéo theo một làn khói đen bao trùm nơi đây. Ở trong làn khói đen, đang trong lúc mọi người còn lo lắng thì trước ngực Thạch Hạo đột nhiên sáng lên. Chỉ tích tắc sau, từ bên trong cơ thể anh ấy, một nhánh liễu xanh biếc cứ thế phóng thẳng trời cao, rồi hướng về phía đầu lâu lơ lửng trên bầu trời lao tới. Sau đó, nó liền quấn chặt lấy thứ kia, tựa như muốn cùng nó giao chiến. Cuối cùng, cả hai đều nổ tung giữa không trung. Chứng kiến cảnh tượng vừa rồi, Thạch Hạo kinh ngạc vô cùng, thanh âm lẩm bẩm nói: "Thứ này là gì? Liễu thần, người có thân phận ra sao?" Lời vừa dứt, mọi người cũng mau chóng rời khỏi nơi này, mang theo sự sợ hãi đến tột độ. Đến đây thì hết tập 178 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.